Việc đầu tiên sau khi tôi trùng sinh là lấy dao tự xiên điên cuồng vào người, xong còn sát 2 cân muối lên vết thương. Chỉ vì kiếp trước, tôi bị sếp ràng buộc với hệ thống hoàn trả gấp 10 lần. Tôi nỗ lực làm việc, hắn ám tiền thưởng gấp 10. Tôi liều mạng tập gym, hắn khỏe mạnh gấp 10. Tôi sống khổ như tu hành, hắn thì đêm nào cũng tiệc tùng, gài gù quanh người vô số. Trong đó, bạn gái tôi lại là đồng phạm đắc lực nhất của hắn. Hắn ép tôi bỏ thuốc, bỏ rượu, bỏ hết các thú vui. Cho đến khi sinh lực của tôi bị sếp hút cạn, tôi mới biết tất cả đều là cái bẫy bọn họ dựng lên cho tôi. Tôi trọng sinh về đúng ngày bị sếp ràng buộc hệ thống. Để hắn nếm mùi đau khổ gấp 10 lần, tôi liền cầm bó đập gãy tay mình. Tiếp đó lại cầm dao tự xiên vào người. Sáng hôm sau tôi đến công ty thật sớm để chờ đợi. Nhưng khi thấy Trang Bích Phàm, tôi sốc toàn tập vì trên người hắn không có chút dấu hiệu bị thương nào. Hắn còn nhìn tôi, nở một nụ cười quan tâm. Vô dụng sao? Chẳng lẽ hệ thống của hắn chỉ trả lại cái xấu? Thế cũng không đúng. Nếu không sao Liễu Như Yên lại ép tôi bỏ thói quen xấu. Ngay lúc tôi chăm mối tơ vò thì Liễu Như Yên đi tới. Cô ta cũng thấy tôi quấn đầy băng gạc. Thịnh Lâm, anh làm sao mà bị thương khắp người thế? Em đau lòng chết mất. Ta làm em mua đồ tầm bổ cho anh nhé. Nhìn cái miệng giả tạo của Liễu Như Yên, tôi đập bàn đứng dậy. Chuyện này chẳng phải do cặp gian phu dâm các người ban tặng sao? Nói xong tôi móc trong túi ra bao thuốc châm lửa. Tôi rít một hơi thật sâu. Lan khói cây nồng quen thuộc tràn ngập khoang miệng và phổi, làm tôi ho sặc sụa. Nhưng ngay sau đó là cảm giác choáng váng và sảng khoái. Đã lâu không gặp. Tuy nhiên, phản ứng của Liễu Như Yên lại dữ dội gấp 100 lần tôi tưởng. Cô ta lao đến trước mặt tát tôi một cái. Thậm chí mẫu thuốc rơi xuống đất cũng không tha. Dẫn đạp lên thật mạnh. Anh điên rồi à? Anh đã hứa với em là cai rồi mà. Sao lại hút lại rồi? Anh có biết cái này hại sức khỏe thế nào không? Phản ứng này lạ quá. Trước đây, dù tôi có chống đối tập gym hay mấy cái kỷ luật khác thế nào, cô ta đều dùng giọng điệu nhẹ nhàng để khuyên bảo. Sao chuyện hút thuốc lại phản ứng gắt thế? Cứ như thứ tôi hút không phải thuốc mà là mạng của hắn vậy. Tôi nhìn cơ thể đang run lên vì kích động của cô ta. Một ý nghĩ điên rồ và táo bạo lóe lên trong đầu. Tôi hiểu rồi. Tôi hiểu hết rồi. Đồng nghiệp trong văn phòng ngơ ngác trước tiếng cười của tôi. Liễu Như Yên thấy tôi điên điên khùng khùng, tưởng là hành động vừa rồi của mình quá khích. Thịnh Lâm, em biết lỗi rồi. Em không nên nổi nóng với anh. Em cũng là muốn tốt cho anh thôi. Tốt cho tôi hay tốt cho Trang Bích Phàm hả? Anh đang nói linh tinh gì thế? Em nghe không hiểu. Sao cũng được, cô về báo với Trang Bích Phàm. Ngày tàn của hắn đến rồi. Hôm sau tôi gặp Trang Bích Phàm dưới sảnh công ty. Hôm nay mắt hắn thâm quầng, mặt vàng như nghệ, khác hẳn vẻ thần thái mọi hôm. Tôi còn nghe rõ tiếng khò khè trong cổ họng hắn, y hệt mấy ông nghiện thuốc lâu năm. Nhìn bộ dạng hắn thế này, tôi chốt luôn kèo. Thì ra là thế. Cái hệ thống hoàn trả chết tiệt này, nó không phản hồi việc tôi làm tốt hay xấu, mà nó phản hồi cảm xúc thật sự của tôi khi làm việc đó. Tôi tự hủy thì tôi đau, nên hắn vẫn phơi phới, không ảnh hưởng gì. Còn hút thuốc dù lý trí biết là hại, nhưng khoảnh khắc tôi rít sâu vào, nội tâm tôi thấy xả láng thấy phê. Nên cái phê đó mang lại hiệu quả tiêu cực là ho, đau họng và tổn thương phổi. Hành gì Liễu Như Yên yêu nhau cả năm trời, không cho tôi động vào người. Hóa ra không phải cô ta giữ giá, mà là sợ tôi sướng. Sợ tôi mà sướng một là cái. Trang Bích Phàm bên kia ngỏ ngay. Liễu Như Yên, Trang Bích Phàm, các người trăm phương ngàn kế kìm hãm tôi, bóp chết dục vọng của tôi, là để các người kê cao gối ngủ mà hút máu tôi chứ gì. Vậy thì giờ luật chơi đổi rồi nhé. Tìm ra cách dùng đúng của hệ thống, tôi không nhịn được cười lớn. Tiếp theo tôi cứ thuốc không rời tay, lúc nào cũng tận hưởng sự tê liệt và khoái cảm nicotine mang lại. Quả nhiên Trang Bích Phàm xuống sắc thấy rõ. Hắn bắt đầu ho dữ dội, thường xuyên nhất là lúc họp. Nói chưa hết câu đã ho đỏ ngay cả mặt. Sếp tổng cũng nhìn hắn với ánh mắt không hài lòng. Nhưng hắn giỏi nhịn lắm. Trong lòng hắn biết rõ, chỉ còn chưa đầy 3 tháng nữa là đến ngày thu hoạch cuối cùng. Chỉ cần qua được giai đoạn này, hắn sẽ ôm trọn số tiền khổng lồ và cơ thể khỏe mạnh tích lũy từ tôi cả năm nay mà cao chạy xa bay. Hưởng thụ cuộc đời. Cùng lúc đó tôi cũng nhận ra, chỉ dựa vào hút thuốc để hạ gục hắn trong 3 tháng thì chưa đủ đô. Còn chuyện gì khiến tôi thấy sướng từ tận đáy lòng nữa nhỉ? Mà lại hại sức khỏe rõ rệt. Đúng rồi, tôi là trai tần huyết khí phương cơ mà. Kiếp trước bị con mụ Liễu Như Yên quản chặt. Đừng nói là làm chuyện ấy, hôn thôi cũng phải xem tâm trạng cô ta. Cô ta lấy cái cớ mỹ miều là chịu trách nhiệm cho tương lai, không được chìm đắm vào khoái lạc nhất thời. Giờ nghĩ lại cô ta sợ tôi sướng thì có. Giờ tôi trọng sinh lại độc thân, thì chuyện tự xử chẳng phải là quá bình thường sao? Tôi đặt cho kế hoạch này cái tên nghe rất hy vọng.
Gọi là kế hoạch bay lên, chỉ 3 ngày sau gặp lại Trang Bích Phàm. Hắn đã hốc cả má lại, đi đường cũng phải vịn tường. Như thể gió thổi là bay. Lúc họp, tay hắn cầm bút la xì run như Park In Sân giai đoạn cuối. Cả phòng ban cũng thấy hắn không ổn. Xì sao bàn tán, chủ quản Trang bị sao thế nhỉ? Cảm giác như bị hút cạn dương khí ấy. Người trẻ mà, toàn thế thôi. Hôm nay Trang Bích Phàm hết gồng nổi gọi tôi vào văn phòng. Quỳ sụp xuống cái rầm, Thịnh Lâm. Tôi sai rồi, tôi xin lỗi cậu. Tôi cướp bạn gái cậu. Tôi là thằng khốn nạn. Cầu xin cậu đừng hành hạ cơ thể mình nữa. Tôi chịu hết nổi rồi. Sao tôi tha cho hắn dễ thế được? Trang Bích Phàm, đây mới chỉ là bắt đầu thôi. 2 ngày tới ông đoán xem tôi sẽ làm gì nào. Tôi sẽ cho ông biết thế nào là sống không bằng mỏm. Trang Bích Phàm, có chuyện gì thế? Thịnh Lâm à, tôi thấy cậu là người có tai nên không thể cứ sa đọa thế mãi được. Nhìn này, đây là dự án quảng bá truyền thông mới ở thành Nam. Triển vọng tốt lắm. Hoa hồng cũng ngon, mấy việc nặng nhọc ban đầu. Đội Trương Cường bên phòng kế hoạch làm gần xong hết rồi. Giờ chỉ còn bước cuối, tổng hợp lại rồi nhận thành của thôi. Tôi đã nói với cấp trên rồi. Dự án này giao cho cậu chốt hạ, tiền thưởng cực dày. Lại là cái kiểu biếu không này. Hắn tưởng dùng tiền là mua chuộc được tôi, bảo tôi dừng cái kiểu tấn công cảm tử này lại à, nực cười. Trang Bích Phàm, tôi không làm nữa. Tôi định nghỉ việc, không được, hắn gần như gào lên. Sau đó nhận ra mình thất thố, vội vàng hạ giọng gần như van xin tôi. Thịnh Lâm, cậu nghe tôi nói, công ty không thể thiếu cậu. Tôi cũng không thể thiếu cậu, cậu tuyệt đối không được nghỉ. Hắn biết thừa, dù tôi rời công ty, chỉ cần hệ thống chưa giải trừ, hắn vẫn có thể dùng đủ chiêu trò tiền và công lao vào tên tôi. Hắn vẫn ăn trọn 10 lần hoàn trả. Nhưng nếu thế, tôi sẽ hoàn toàn thoát khỏi tầm mắt và sự kiểm soát của hắn. Hắn sợ sau khi tôi rời đi, sẽ làm ra những chuyện điên rồ hơn. Những chuyện vui vẻ khiến hắn không chịu đựng nổi. Thịnh Lâm, coi như anh cầu xin em, chỉ cần em chịu ở lại. Bất kể em muốn gì anh đều đáp ứng. Tăng lương thăng chức không thành vấn đề. Chỉ cần em đừng hành hạ bản thân nữa được không? Tôi nhìn bộ dạng sắc sập nguồn của hắn, trong lòng sướng rơn. Hành hạ bản thân, Trang Bích Phàm, ông chưa hiểu rồi. Tôi đây là đang tận hưởng cuộc sống đấy chứ. Kể từ hôm đó, tôi bắt đầu buông thả bản thân dữ dội hơn. Tôi đến không chỉ đơn giản là bay lên, mà còn gọi mấy thằng bạn nhậu đến quán bar uống rượu. Vào kê tivi gào thét. Không đến sáng không về, ban ngày đến công ty ngủ bù. Ngủ dậy thì đi hút thuốc, làm điếu cho tỉnh táo. Tiện thể vào cái toilet sang chảnh của công ty, làm nhiệm vụ bay lên hàng ngày. Rồi lối sống đó của tôi, cơ thể Trang Bích Phàm tàn tạ với tốc độ kinh hoàng. Nghe nói hắn bắt đầu bị ảo thanh và ảo giác. Nhiều lần đang học tự nhiên đứng phát dậy, chỉ vào góc tường trống không chửi bới. Bảo là có ma đuổi hắn. Liệu Như Yên cũng tìm tôi nhiều lần. Cô ta không còn là nữ thần cao ngạo nữa. Khóc như mưa như gió, tiểu tụy thảm hại. Cô ta cầu xin tôi tha cho Trang Bích Phàm. Tôi nhìn khuôn mặt giả tạo đó, chỉ thấy nức cười và buồn nôn. Biết có ngày hôm nay thì lúc đầu làm thế làm gì. Giờ biết quay đầu thì muộn rồi. Tôi còn món quà lớn tặng các người đây. Từ từ mà đợi nhé. Ông nội tôi là nông dân chính hiệu, nhưng ông không hút mấy loại thuốc màu mè bán ngoài chợ. Ông chỉ hút thuốc lá tự trồng ngoài ruộng, tự tay phơi khô. Hồi trước tôi hay tò mò mùi vị nó thế nào, định trộm hút thử, nhưng toàn bị ông nội bắt tại trận. Cái thằng nhãi danh này, động vào cái này làm gì? Sặc chết mày đấy. Sau này lớn lên rồi quay ra phố đi học đi làm. Rồi sau khi ông mất, tôi cũng không còn cơ hội tiếp xúc với cái món đồ đầy vẻ hoang dã nguyên thủy đó nữa. Giờ tôi nghĩ đến lúc rồi, tôi tốn bao công sức mới kiếm được ít thuốc lá sợi loại thượng hạng. Lá thuốc màu nâu sẫm bóng dầu. Nghe nói đã ủ trong hầm 3 năm. Sau đó tôi bắt chước dáng vẻ ông nội trong ký ức, xé tơi từng lá thuốc bóng bẩy ra, rải đều lên một tờ giấy bản to dày, rồi cẩn thận cuộn chặt lại từ một đầu. Mục tiêu của tôi là tạo ra một tác phẩm nghệ thuật độc nhất vô nhị, một vũ khí sát thương đủ để ghi vào sử sách. Cuối cùng sau hơn 1 tiếng tỉ mỉ chế tác và chỉnh sửa, một điếu xì gà siêu cấp vô tiền khoáng hậu đã ra đời trên tay tôi. Nó dày gần bằng cẳng tay tôi, to bằng cái bình giữ nhiệt tôi hay uống nước. Nói nó là điếu thuốc, chi bằng bảo nó là cây phác trượng màu nâu sẫm, hoặc dùng một từ sát nghĩa hơn, hình tượng hơn để mô tả thì đó là... Tôi đã tưởng tượng ra cảnh Trang Bích Phàm hít phải lượng khói gấp 10 lần dưới tác dụng của hệ thống. Khuôn mặt điển trai của hắn sẽ nở ra một đóa hoa cúc rực rỡ mà mèo mó. Tôi như nghe thấy tiếng hắn hồn lìa khỏi xác, tiếng gào thét mỹ diệu khi quy tiên. Hôm nay công ty họp tổng kết 3 quý đầu năm.
Đây là cuộc họp quan trọng nhất trong năm. Lãnh đạo cấp cao nhất và vị chủ tịch tập đoàn quanh năm đi công tác đều sẽ tham dự. Mà Trang Bích Phàm với tư cách là chủ quản, ngôi sao có thành tích sáng nhất năm nay, đương nhiên được xếp lên báo cáo đầu tiên. Khi tôi đến hội trường, hắn đã mặc VC chỉnh tề đứng cạnh bục chuẩn bị rồi. Hắn mặc bộ VC thủ công đắt tiền, tóc vuốt keo bóng lộn, cố dùng vẻ bề ngoài để che giấu khuôn mặt tiều tụy đến cực điểm. Nhưng tất cả đều vô ích. Hốc mắt trũng sâu, sắc mặt trắng bệch phù thủng và đôi chân run rẩy khi đứng, đều đang âm thầm tố cáo cuộc sống hạnh phúc của hắn thời gian qua. Chủ tịch ngồi chính giữa hàng đầu đã nhíu mày lại. Rõ ràng là rất không hài lòng với trạng thái hiện giờ của thuộc hạ đắc lực này. Tôi sớm đã kê điện thoại lên chai nước trước mặt, chỉnh góc camera cho chuẩn, để nó quay thẳng vào bục phát biểu. Và tôi âm thầm bật chế độ quay phim. Khi Trang Bích Phàm bắt đầu diễn thuyết, tôi lặng lẽ chuồn khỏi hội trường, chạy thẳng lên phòng hút thuốc tầng thượng. Tôi trịnh trọng lấy ra điếu thuốc do mình chế tác, thứ chứa đựng tất cả hận thù của tôi. Tôi hít sâu một hơi thật mạnh. Trong đầu hiện lên 4 bí quyết hút thuốc của ông nội: 1 phải cuốn lỏng, 2 phải thông can cảm, 3 phải châm lửa to, 4 là giết thật ác. Tôi mang theo sự tò mò chưa thỏa mãn thời thơ và mối hận thấu trời với đôi gian phụ dâm phụ kia, cùng quyết tâm liều mạng đồng quy vu tận. Tôi bật lửa, đưa sát đầu kia của vũ khí hạt nhân và châm lửa. Trong tích tắc, làn khói nồng nặng đến sặc sụa cay xé mắt bốc lên. Tôi không hề do dự, ngậm lấy đầu lọc, rít một hơi mạnh mẽ, mang tầm vóc sử thi sâu không thấy đáy. Ngay khoảnh khắc đó, tôi cảm giác thiên linh cái như bị đạn đại bác bắn trực diện, thổi bay não. Tôi chỉ còn lại một mảng trắng xóa, trước mắt đầy sao, mất hết phương hướng. Tai u đi, hai chân tôi nhũn ra, liệt luôn xuống đất. Tôi nằm thở hơn 1 phút, mới miễn cưỡng hoàn hồn sau cơn choáng bám quay cùng trời đất. Tôi quyết tâm rất mạnh hơi thứ 2. Lần này đầu tôi còn choáng hơn vừa nãy. Dạ dày cuộn lên, từng cơn buồn nôn dâng lên cổ họng. Tôi như nhìn thấy ông nội đang đứng trước mặt, vẫy tay gọi tôi. Tôi biết mình đã cố hết sức rồi vội vàng dập tắt điếu thuốc cất vào ngực. Sau đó vịn tường, đầu óc lơ mơ loạn trọn đi về phía hội trường. Vừa tới cửa hội trường, tôi đã đứng hình trước cảnh tượng trước mắt. Trong hội trường đã loạn thành một đống, tiếng la hét của đồng nghiệp nữ và tiếng hô hoán của đồng nghiệp nam, tiếng bảo vệ gọi bộ đàm dồn dập. Tôi thấy rất nhiều người vây quanh bục phát biểu, mặt chủ tịch đen như đáy nồi, không biết đang quát tháo gì với thư ký. Tôi ngồi vào vị trí ban nãy, mặt đầy hưng phấn cầm điện thoại lên, tắt quay phim rồi mở video vừa quay được lên xem. Hình ảnh bên trong suýt làm tôi cười ra tiếng lợn kêu ngay tại chỗ. Đầu video Trang Bích Phàm đang đứng trên cục, đắc ý chém gió về chiến tích huy hoàng năm nay. Giây tiếp theo, ngay khoảnh khắc tôi rít hơi bom hạt nhân đầu tiên, người hắn cứng đầu lại. Sau đó bắt đầu nước mắt nước mũi giàn giụa, hai mắt đỏ ngầu, mặt mũi đau đớn tột cùng như chịu đả kích cực lớn. Ngay sau đó cơ thể hắn bắt đầu co giật liên hồi, như con cá sống bị ném lên tấm sắt nung đỏ, há cái miệng rộng hoác. Cổ họng phát ra tiếng khò khè quái dị nhưng không nói được câu nào tròn vành. Giây tiếp theo, sau khi tôi rít hơi thứ 2, bọt mép trào ra xối xả từ khóe miệng hắn. Cả người hắn như khúc gỗ bị chặt đổ dầm một tiếng ngã mạnh xuống đất. Tay chân hắn càng không kiểm soát được, bắt đầu giật đùng đùng, y hệt mấy thanh niên chơi audition hăng máu. Cảnh này còn đặc sắc hơn bất cứ phim kinh dị nào tôi từng xem. Kích thích hơn, đã cải nư hơn. Hai hơi đó của tôi suýt nữa làm mình sướng lên trời, cộng thêm liều lượng gấp 10 siêu cấp của hắn. Chắc là sướng thẳng xuống gặp Diêm Vương, báo danh sớm rồi cũng nên. Xe cấp cứu nhanh chóng chở Trang Bích Phàm đi, đưa thẳng vào phòng hồi sức tích cực ICU. Bệnh viện tổ chức hội chẩn chuyên gia ngay trong đêm. Kết luận cuối cùng là do hút thuốc quá nhiều trong thời gian dài, nghiện rượu thức đêm, phóng túng quá độ dẫn đến rối loạn chức năng đa cơ quan hệ thống và kích phát cơn động kinh cấp tính cùng rối loạn hệ thần kinh. Bác sĩ dặn đi dặn lại người nhà, tình trạng bệnh nhân hiện rất nguy kịch, cần tuyệt đối tĩnh dưỡng, tuyệt đối không được chịu thêm bất kỳ kích thích nào, nếu không có thể đột tử bất cứ lúc nào. Hôm sau, tôi huýt sáo thong thả đi đến khu thăm nuôi ICU. Cách lót kính dày, tôi thấy Trang Bích Phàm trên giường bệnh và Liễu Như Yên túc trực bên cạnh. Liễu Như Yên khóc sưng cả mắt như hai của ốc chó. Sau khi thấy tôi, ánh mắt cô ta đầy giấy sự sợ hãi thấu xương và oán độc. Trang Bích Phàm trên giường bệnh đeo mặt nạ oxy, cắm đầy các loại máy móc như một xác ướp sắp súng lộ. Tôi nở nụ cười rạng rỡ với Liễu Như Yên trong lồng kính. Rồi trước mặt hai người họ, tôi lấy ra điều vũ khí hạt nhân mới hút có 2 hơi. Đại ca nhìn này đồ tốt đấy,
Hôm qua học căng thẳng quá nên làm 2 hơi. Không ngờ đô nặng phết. Tôi nghĩ đồ tốt thế này sao lãng phí được. Tối nay tôi gọi mấy anh em đi kè tivi, hát hò nhậu nhẹ thâu đêm. Tiện thể mang theo cái này, cho tất cả mọi người cùng phê vui vẻ tí. Trong lồng kính, nghe xong lời tôi, mắt Trang Bích Phàm trợn trừng như 2 cái trung đồng. Trên khuôn mặt xám mét, lần đầu tiên xuất hiện dao động cảm xúc dữ dội. Đó là sự sợ hãi tột độ. Số liệu trên máy thở bắt đầu nhảy loạn và phát ra tiếng cảnh báo chói tai. Hắn giật phăng mặt nạ oxy trên mặt, dùng hết sức bình sinh vùng vẫy ngồi dậy. Không, đừng mà Thịnh Lâm, tôi cầu xin cậu chú ý sức khỏe, đừng đi đàn đúm nữa. Tôi nhìn bộ dạng xác chết của hắn, nụ cười trên môi dần trở nên lạnh lẽo. Trang Bích Phàm, tôi biết ông có cái hệ thống chết tiệt, có thể hoàn trả gấp 10 lần những gì tôi nhận được cho ông. Ánh mắt Trang Bích Phàm từ kinh ngạc chuyển sang kinh hoàng, rồi tuyệt vọng tột cùng, cuối cùng hóa thành tro tàn. Tôi biết sai rồi. Thịnh Lâm, tôi thực sự biết sai rồi. Tôi có thể đưa hết tiền hệ thống hoàn trả cho cậu. Cầu xin cậu tha cho tôi đi. Tôi cười vô cùng mỉa mai và cũng vô cùng sảng khoái. Tiền cho tôi hết, thế còn mạng tôi, ông lấy gì trả lại cho tôi? Hắn hoàn toàn cứng họng run rẩy như sàng gạo. Đại ca tốt của tôi, ông đừng vội. Chúng ta từ từ chơi. Tôi thực sự muốn xem trong 90 ngày cuối cùng là ông bị tôi làm cho sướng chết trước, hay là tôi tự chơi chết mình trước. Nói xong tôi không nhìn khuôn mặt mèo mó vì sợ hãi cực độ của hắn nữa, quay đầu bước đi không ngoảnh lại. Sau lưng trong phòng IQ truyền đến tiếng còi báo động, vang thấu trời xanh, xen lẫn tiếng gào khóc xé lòng của Liễu Như Yên và tiếng máy móc bị xô đổ. Khi tôi vừa chuẩn bị bước ra khỏi cổng bệnh viện, trong đầu tôi bỗng vang lên âm thanh lạnh lùng, không mang theo chút cảm xúc loài người nào của máy móc, cảnh báo phát hiện dấu hiệu sinh tồn của vật chủ bị đe dọa nghiêm trọng và không thể đảo ngược. Giao thức an toàn cốt lõi của hệ thống được kích hoạt, đang khởi động quy trình cưỡng chế hủy bỏ ràng buộc. Tiến độ hủy bỏ 10%, 30%, 70%, 100%. Quy trình cưỡng chế hủy bỏ hoàn tất, đã giải trừ ràng buộc. Tiếng nói vừa dứt, tôi liền cảm thấy một dòng nước ấm khó tả, tràn đầy sức sống từ tứ chi bách hà, nhanh chóng lan tỏa khắp toàn thân. Đó là sức mạnh đã mất từ lâu, hoàn toàn thuộc về chính tôi, cứ như sinh lực bị hệ thống rút đi bấy lâu nay. Vào khoảnh khắc này, cả vốn lẫn lời đều quay trở lại cơ thể tôi. Tôi thở phào một hơi thật dài, cảm thấy nhẹ nhõm chưa từng có. Một tuần sau tôi nhận được điện thoại, nghe nói tên hàng mã kia xuất viện rồi, hơn nữa còn nhảy nhót tưng bừng quay lại công ty. Tôi lén đến gần công ty nhìn hắn một cái. Hắn khỏe lại rồi, còn lái chiếc ông 11 màu mè của hắn. Nếu không ai nói, chắc chắn không ai tin hắn từng dẫy chết trong IQ. Trong lòng tôi có chút bất lực, nếu hắn đã sống lại rồi thì tiếp theo sẽ là lúc tôi bị thanh trừng. Chiều hôm đó tôi nhận được điện thoại do trình giám đốc nhân sự gọi tôi báo bị sa thải. Lý do sa thải là nghỉ làm không phép dài hạn, thái độ làm việc cực kỳ tồi tệ, vi phạm nghiêm trọng kỷ luật công ty, gây ảnh hưởng xấu đến công ty. Tôi không tranh cãi cũng không nổi nóng. Tôi rất bình tĩnh chấp nhận kết quả này. Tôi thu dọn chút đồ đạc cá nhân ít ỏi, rời khỏi nơi cho tôi trọng sinh, nhưng cũng suýt khiến tôi ngòm lần nữa. Tôi đến một thành phố biển ấm áp ở phương Nam, tìm một công việc lập trình viên nhàn hạ, không phải tăng ca, thêm một căn nhà có thể nhìn thấy biển, bắt đầu cuộc sống mới thực sự thuộc về mình. Khoảng 3 tháng sau, vào một buổi chiều bình thường, tôi nhận được một cuộc điện thoại bất ngờ, hiển thị cuộc gọi là một số lạ. Mã Vung là thành phố tôi từng sống. Tôi chần chừ một chút nhưng vẫn bắt máy. Hello, ai đấy à? Anh là Thịnh Lâm phải không? Là em đây. Thịnh Lâm, em cầu xin anh cho em một ít tiền được không? Chỉ cần 50 vạn thôi. Không, 30 vạn cũng được, em xin anh đấy. Giờ chỉ có anh mới giúp được em thôi. Đi tìm chồng cô Trang Bích Phàm ấy. Hắn là tuổi trẻ tài cao mà, tinh anh giới thương nghiệp mà. Nào ngờ tôi chỉ vừa nhắc đến cái tên Trang Bích Phàm, Liễu Như Yên ở đầu dây bên kia như thùng thuốc nổ bị châm ngòi, nổ tung ngay lập tức. Đừng nhắc đến tên Trang Bích Phàm, trời đánh thánh vật. Cái thằng khốn nạn đó, hắn sẽ không được yên thân đâu. Cô ta chửi rát cả họng, điên cuồng gào thét. Trang Bích Phàm cứ như kẻ thù rất cha không đội trời chung của cô ta vậy. Tôi ngơ ngác trước sự điên rồ bất thình lình này, cũng lười nghe cô ta nói nhảm. Cúp máy luôn, còn cho số cô ta vào danh sách đen. Nhưng vài ngày sau, tôi liên lạc qua điện thoại với một đồng nghiệp cũ, quan hệ cũng được ở công ty cũ, mới biết được đầu đuôi câu chuyện. Hóa ra lúc hệ thống cưỡng chế hủy bỏ ràng buộc với tôi, một sự phán xét muộn màng nhưng vô cùng công bằng đã giáng xuống đầu Trang Bích Phàm. Cái gọi là hệ thống hoàn trả thông minh cao cấp đó, nó tuân theo định luật, bảo toàn năng lượng quỷ dị nhưng công bằng. Mọi thứ nó cho Trang Bích Phàm đều đã được âm thầm định giá sẵn. Cái giá của việc cưỡng chế hủy bỏ là tất cả lợi ích cướp đoạt bằng thủ đoạn bất chính sẽ bị hoàn trả gấp 10 lần theo cách tàn khốc hơn.
Một năm nay tiền thưởng tôi kiếm được từ các dự án, lương và hoa hồng cộng lại khoảng 100 vạn. Hệ thống hoàn trả cho hắn là 1.000 vạn tiền mặt. Nhưng vào khoảnh khắc hủy bỏ ràng buộc, hơn 1.000 vạn bỗng chốc biến thành khoản nợ khổng lồ, hơn 100 triệu từ trên trời rơi xuống. Những khoản nợ này không phải vay ngân hàng bình thường, mà phân tán ở danh nghĩa của hàng chục công ty, tín dụng đen, lãi mẹ đẻ lãi con, đòi mạng. Tuyệt hơn nữa là sinh lực tôi vất vả rèn luyện suốt 1 năm qua, những năng lượng bị hắn hút đi để tha hồ phung phí sức khỏe cũng phản phệ lên người hắn dưới dạng thấu chi sau khi hủy ràng buộc. Đây cũng là lý do tại sao hắn xuất viện trông có vẻ khỏe mạnh. Đó chỉ là lần hồi quang phản chiếu cuối cùng của cơ thể sau khi hệ thống rời đi mà thôi. Thực ra cơ thể hắn đã sớm bị rỗng tét rồi. Không lâu sau khi tôi rời công ty, Trang Bích Phàm và Liễu Như Yên cưới vội ngay lập tức và với tư cách là vợ hợp pháp của hắn. Liễu Như Yên khoản nợ khổng lồ như con số thiên văn này đương nhiên trở thành nợ chung của hai vợ chồng. Liễu Như Yên biết sự thật xong sụp đổ luôn. Cô ta gào thét đòi ly hôn với Trang Bích Phàm. Nhưng Trang Bích Phàm để tìm người gánh nợ cùng, nói gì cũng không chịu. Người của mấy công ty cho vay nặng lãi, ngày nào cũng đến công ty tìm hai người họ tâm sự. Bọn họ không đánh cũng chẳng chửi, chỉ mặt lạnh tanh đứng cạnh Trang Bích Phàm hoặc chỗ ngồi của Liễu Như Yên, chăm chú nhìn bọn họ làm việc. Họ đi ăn thì đi theo xuống nhà ăn, họ đi vệ sinh thì canh ở cửa toilet. Áp lực vô hình đủ khiến bất cứ ai phát điên. Cuối cùng công ty lấy lý do ảnh hưởng nghiêm trọng trật tự làm việc và hình ảnh doanh nghiệp, sa thải cả hai người. Người đồng nghiệp cũ kia kể, cậu ấy mãi không quên được cảnh tượng chiều hôm đó. Trang Bích Phàm bị mấy gã to con hung thần áp sát, kéo lê như một con chó từ văn phòng sang trọng ra ngoài. Trang Bích Phàm vừa điên cuồng giãy giụa, vừa gào thét xé lòng với không khí. Tao không hủy nữa. Tao không hủy ràng buộc nữa. Tao biết sai rồi. Cầu xin mày kết nối lại đi. Kết nối lại đi. Tao xin mày đấy. Sau đó nghe nói, hai vợ chồng họ bị người của công ty tín dụng đưa khỏi thành phố. Có người bảo hai người bị bán sang khu lừa đảo nào đó ở miền Bắc Myanmar, bắt họ dùng cái đầu thông minh và khuôn mặt xinh đẹp để tạo ra giá trị, để trả khoản nợ không bao giờ hết đó. Từ đó về sau, trên giang hồ không còn tin tức gì của họ nữa. Ác giả ác báo, còn tôi bắt đầu cuộc sống mới dưới ánh nắng rực rỡ phương Nam. Tôi mở máy tính lên, viết xuống dòng code đầu tiên cho dự án mới của mình. Lần này mọi nỗ lực công sức và mồ hôi của tôi, cùng trí tuệ và sự sáng tạo đều sẽ trọn vẹn thuộc về tôi. Cuộc đời tôi sẽ do tôi làm chủ.